Bạn đã bao giờ tự hỏi liệu các nền văn minh cổ đại có sở hữu công nghệ tiên tiến vượt ngoài tầm hiểu biết của chúng ta không? Trong video này, chúng ta sẽ đi sâu vào rừng mưa Amazon để khám phá các công trình và hiện vật bí ẩn thách thức mọi lời giải thích thông thường, gợi ý về lịch sử kỹ thuật và xây dựng đã bị lãng quên. Rừng nhiệt đới Amazon, vùng đất trải dài hơn 5,5 triệu km vuông, không chỉ là lá phổi xanh của hành tinh mà còn là một bức tranh sống động, huyền bí của tự nhiên và lịch sử con người. Với hơn 16.000 loài cây và hàng triệu loài động, thực vật, Amazon không chỉ là thiên đường sinh học mà còn là nơi ẩn giấu những bí mật hàng thiên niên kỳ. Dưới tán rừng rậm rạp và tầng tầng lớp lớp cây cối, những tàn tích của các nền văn minh cổ đại đang dần hé lộ, khiến cả thế giới kinh ngạc. Trong nhiều thế kỷ, người ta từng cho rằng Amazon chưa bao giờ là nơi có thể tồn tại các xã hội đô thị phát triển. Quan điểm này từng được củng cố bởi điều kiện sống khắc nghiệt, đất đai nghèo dinh dưỡng và sự cô lập gần như tuyệt đối của khu vực này. Tuy nhiên, trong vài thập kỷ gần đây, công nghệ LiDAR, phương pháp quét tia laser từ trên không, đã vén bức màn bí ẩn của khu rừng rậm rạp. Các nhà khảo cổ đã phát hiện ra dấu vết của những thành phố bị che khuất hàng nghìn năm. Những khu định cư rộng lớn với các công trình hình học đối xứng, quảng trường, đường xá và đặc biệt là các hệ thống thủy lợi phức tạp được xây dựng một cách có chủ đích và khoa học. Tại vùng Llanos de Moyos ở Bolivia, hơn 26 khu định cư đã được phát hiện, một số có các cấu trúc như kim tự tháp đất, kênh dẫn nước và hệ thống nông nghiệp nâng cao, tất cả đều chứng minh khả năng tổ chức xã hội và kỹ thuật tiên tiến vượt xa suy nghĩ trước đây. Những thành phố này không chỉ tồn tại, chúng từng phát triển, từng là trung tâm văn hóa và giao thương sôi động, rồi lặng lẽ biến mất, để lại các manh mối rải rác khắp nơi trong lòng rừng. Điều kỳ diệu là, các nền văn minh này không hoàn toàn biến mất. Dấu ấn của họ vẫn tồn tại trong cuộc sống, truyền thống và tri thức của các cộng đồng bản địa ngày nay. Nhiều nhóm người bản địa như Yanomami, Quiapo hay Ticuna vẫn sử dụng các phương pháp canh tác tương tự với tổ tiên của họ từ hàng nghìn năm trước. Họ canh tác xoay vòng, sử dụng cho từ cây bị đốt để cải thiện đất, một kỹ thuật tạo ra đất đen Amazon, Terra Preta, loại đất nhân tạo giàu dinh dưỡng một cách đáng kinh ngạc, có thể duy trì màu mỡ trong nhiều thế kỷ. Các nhà nghiên cứu tin rằng các cộng đồng này không chỉ là hậu duệ, mà còn là người gìn giữ kho tàng tri thức cổ xưa. Các câu chuyện truyền khẩu, nghi lễ tâm linh và kiến thức về thảo dược của họ có thể là chìa khóa mở cánh cửa hiểu biết sâu hơn về những nền văn minh đã mất. Sự khám phá không dừng lại ở đó. Amazon vẫn còn hàng ngàn km vuông chưa được khảo sát. Mỗi chuyến bay LiDAR, mỗi cuộc khai quật, mỗi cuộc đối thoại với người bản địa lại mang đến một mảnh ghép mới cho bức tranh lịch sử đang dần được khôi phục. Amazon không chỉ là một khu rừng, đó là một cuốn sách lịch sử sống, nơi từng dòng chữ đã bị che giấu bởi lớp rêu và rễ cây qua hàng thiên niên kỳ. Hành trình khám phá Amazon là hành trình của sự khiêm tốn, khi con người hiện đại nhận ra rằng, giữa đại ngàn hoang sơ, từng có những xã hội tinh vi, sống hài hòa với tự nhiên, để lại di sản không chỉ bằng gạch đá, mà còn bằng sự hiểu biết vượt thời gian. Rừng có mắt và đất có trí nhớ. Một câu nói của người bản địa Amazon đã từng nói như thế. Và giờ đây, nhờ sự kết hợp giữa khoa học hiện đại và trí tuệ cổ xưa, chúng ta đang dần nghe được những câu chuyện mà khu rừng đã gìn giữ suốt bao thế kỷ. Amazon không chỉ là rừng rậm, đó là nơi quá khứ và hiện tại gặp nhau, nơi bí ẩn vẫn còn sống và chờ được khai mở. Ẩn sâu dưới tán lá rậm rạp và lớp đất mùn của rừng nhiệt đới Amazon, những cấu trúc cổ đại đang dần lộ diện, thách thức mọi suy đoán trước đây về sự phát triển văn hóa và công nghệ của các xã hội bản địa Nam Mỹ. Không còn là một vùng đất chỉ của hoang dã và bản năng sinh tồn, Amazon đang kể lại một câu chuyện khác về một nền văn minh đã từng sở hữu kiến thức thiên văn, kỹ thuật xây dựng và biểu tượng tinh thần phức tạp vượt xa trí tưởng tượng. Kể từ khi công nghệ quét LiDAR, Light Detection and Ranging, được sử dụng rộng rãi trên khắp Amazon, các nhà khảo cổ học đã sửng sốt trước sự hiện diện của hàng trăm hình vẽ khổng lồ được khắc lên mặt đất. Những hình học kỳ lạ này, bao gồm hình tròn, hình vuông, hình chữ nhật và cả các đường thẳng tăm tắp kéo dài hàng trăm mét, được gọi chung là đường Amazon. Chúng được tạo ra bằng cách đào rãnh sâu và đắp đất xung quanh, tạo thành các hình thể khổng lồ mà chỉ từ trên cao mới có thể quan sát được toàn cảnh. Điều đáng chú ý là sự chính xác gần như hoàn hảo trong bố cục của các hình vẽ, gợi ý về một nền tri thức cao cấp về đo đạc, toán học và thậm chí là thiên văn học. Một số nhà nghiên cứu tin rằng những hình vẽ này có thể là một dạng lịch thiên văn cổ đại, tương tự như công trình Stonehenge ở Anh hay các đường Nazca ở Peru. Chúng có thể dùng để theo dõi chu kỳ mặt trời, mặt trăng và các chòm sao, phục vụ cho nghi lễ, canh tác và định hướng xã hội. Trong những vùng ít được khám phá như tại Acre, Brazil hay ở Bolivia, các nhà thám hiểm đã phát hiện những gò đất và cấu trúc hình chóp lớn đến bất ngờ mà sau khi khảo sát kỹ lưỡng, được xác định là các kim tự tháp cổ đại. Không giống như những kim tự tháp đá của Ai Cập, các kim tự tháp ở Amazon được xây dựng từ đá, đất sét và các vật liệu địa phương, nhưng vẫn giữ được hình dáng đối xứng,
độ cao ấn tượng và nền móng vững chắc. Một số công trình có thể cao tới 20 mét, với các bậc cấp được xếp lên nhau như những tầng của một ngọn tháp. Nhiều giả thuyết cho rằng đây là trung tâm nghi lễ hoặc nơi cư trú của tầng lớp thủ lĩnh, một bằng chứng cho thấy sự phân tầng xã hội và kỹ năng tổ chức công trình công cộng. Sự tồn tại của những kim tự tháp này không chỉ minh chứng cho trình độ kiến trúc vượt trội, mà còn là lời nhắc rằng Amazon từng là nơi của những thành tựu mang tầm vóc văn minh. Một trong những phát hiện gây chấn động nhất là sự hiện diện của các vòng tròn đá, những cụm đá lớn được sắp xếp thành hình tròn hoặc xoắn ốc, đôi khi với các trục thẳng hàng với điểm mọc và lặn của mặt trời trong các ngày đông chí và hạ chí. Tại khu vực Amapá, phía bắc Brazil, một vòng đá khổng lồ được mệnh danh là Stonehenge của Amazon đã được tìm thấy, với các khối đá cao đến 4 mét đứng thẳng hàng trên một đỉnh đồi. Không chỉ đơn thuần là các cấu trúc vật lý, nhiều vòng đá còn đi kèm với chữ tượng hình, hiện vật gốm và các biểu tượng điêu khắc, cho thấy vai trò tôn giáo và nghi lễ rõ rệt. Các nhà khảo cổ học đang tiếp tục giải mã mục đích thực sự của các vòng tròn này, là nơi quan sát thiên văn, trung tâm tâm linh, hay là một dạng bản đồ vũ trụ cổ đại. Dù câu trả lời còn bỏ ngỏ, nhưng không thể phủ nhận rằng các vòng đá này là sản phẩm của một nền tư duy trừu tượng, đầy biểu tượng và rất phát triển. Những phát hiện về các cấu trúc bí ẩn trong Amazon đã làm lung lay quan niệm cũ kỹ về sự nguyên sơ của rừng nhiệt đới. Thay vào đó, chúng mở ra một cánh cửa mới để hiểu rằng rừng từng là quê hương của những cộng đồng biết quan sát bầu trời, biết đo đạc mặt đất và biết dựng nên những công trình để gửi gắm ý nghĩa vượt thời gian. Giữa thế giới tự nhiên hoang dã, Amazon vẫn thầm thì kể chuyện, bằng đất, bằng đá, bằng hình vẽ khổng lồ và những vòng tròn kỳ bí. Đó là tiếng nói của quá khứ, đang dần được khôi phục giữa nhịp đập hiện tại của con người hiện đại. Và cuộc hành trình khám phá mới chỉ bắt đầu. Amazon, vùng đất được biết đến như trái tim xanh của trái đất, thường được nhìn nhận là một khu vực hoang sơ, nguyên thủy. Nhưng ẩn giấu dưới những tầng cây cổ thụ, bùn đất và rễ rừng, một câu chuyện khác đang dần lộ diện. Đó là câu chuyện về một nền văn minh đã từng sở hữu những hiểu biết vượt xa thời đại, về luyện kim, năng lượng, thiên văn học và đang dần được các nhà khảo cổ và khoa học hiện đại giải mã. Những gì từng bị cho là không thể, giờ đây đang được chứng minh bằng hiện vật, cấu trúc và bằng chứng khảo cổ học sống động. Trong nhiều năm, người ta từng cho rằng các nền văn minh Amazon chỉ dừng lại ở công cụ đá, gốm và tre nứa. Tuy nhiên, các cuộc khai quật gần đây đã phát hiện nhiều hiện vật kim loại được chế tác tinh xảo, bao gồm dao, đầu mũi tên, trang sức và cả tượng nhỏ, với hợp kim đồng, thiếc, niken và thậm chí cả platinum, kim loại cực kỳ khó gia công vì điểm nóng chảy rất cao. Tại một số địa điểm khảo cổ ở miền Tây Amazon, thuộc Peru và Bolivia ngày nay, các mẫu hợp kim được phát hiện có cấu trúc vi mô đồng nhất, cho thấy kỹ thuật luyện kim tiên tiến, có thể kiểm soát nhiệt độ và phối trộn kim loại theo tỷ lệ chính xác. Một số mẫu còn cho thấy dấu vết của nhiệt luyện, điều mà thậm chí nhiều nền văn minh nổi tiếng hơn ở thời điểm tương đương vẫn chưa đạt được. Sự xuất hiện của các hợp kim quý, có tính chất chống ăn mòn, cứng và bền vững trong điều kiện ẩm ướt, làm dấy lên giả thuyết rằng nền văn minh Amazon cổ đại không chỉ biết luyện kim, mà còn sử dụng nó cho cả nghi lễ tôn giáo lẫn mục đích công nghệ. Một trong những khám phá gây tranh cãi nhất là sự tồn tại của những chiếc bình gốm lạ lùng, với lõi bên trong được bọc bằng một lớp kim loại, thường là đồng hoặc sắt, và có dấu hiệu từng chứa một dung dịch axit yếu như giấm hoặc nước trái cây. Những đặc điểm này tương đồng kỳ lạ với cấu trúc của pin điện hóa. Những hiện vật này được một số nhà nghiên cứu gọi là pin Amazon, đặt nghi vấn lớn về việc người Amazon cổ đại có thể đã hiểu được các nguyên lý cơ bản về dòng điện. Một số giả thuyết cho rằng chúng có thể được sử dụng để mạ điện lên bề mặt kim loại, hoặc thậm chí là để kích hoạt thiết bị tín hiệu nghi lễ, chữa bệnh bằng điện hoặc lưu trữ năng lượng. Dù chưa có bằng chứng dứt khoát về công năng cụ thể, sự tồn tại của những cấu trúc gần giống pin này đặt ra câu hỏi lớn về mức độ hiểu biết của người Amazon cổ đại đối với hiện tượng điện học, điều mà lịch sử trước đây cho là độc quyền của thời hiện đại. Không chỉ thể hiện sự tiến bộ về vật chất, người Amazon cổ đại còn cho thấy một trình độ nhận thức tinh thần và thiên văn học sâu sắc. Tại nhiều địa điểm trong rừng, từ Brazil đến Colombia, các cấu trúc đá được phát hiện có sự sắp xếp chính xác với các hiện tượng thiên văn như điểm mọc và lặn của mặt trời vào các ngày chí và phân, chu kỳ của mặt trăng và vị trí của các chòm sao lớn như Orion hay Nam thập tự. Một số cấu trúc được gọi là lịch đá, vì khả năng định vị thời gian qua ánh sáng mặt trời chiếu xuyên qua các khe đá đúng vào thời điểm mùa vụ. Những lịch đá này thường được xây dựng bằng những tảng đá nặng hàng tấn, sắp xếp theo chu vi hoặc hình bán nguyệt và đòi hỏi sự tính toán không sai lệch qua nhiều năm. Không đơn thuần là công cụ canh tác, lịch đá còn được xem là trung tâm nghi lễ, nơi tổ chức các lễ hội chuyển mùa, thờ thần trời, thần mặt trời, cho thấy một vũ trụ quan phức tạp, hòa trộn giữa khoa học và tâm linh. Những phát hiện về luyện kim, điện năng và thiên văn học trong Amazon không chỉ đảo lộn cách nhìn về vùng đất này, mà còn thách thức toàn bộ khung hiểu biết của chúng ta về khả năng của các nền văn minh cổ đại.
Phải chăng họ đã tiếp cận những nguyên lý mà chúng ta tưởng là phát minh của thế kỷ 18, 19? Hay phải chăng lịch sử đã từng bị viết lại dưới lăng kính của kẻ chiến thắng, bỏ quên những thành tựu lặng lẽ của những người con rừng sâu? Câu trả lời vẫn đang chờ trong lòng đất, dưới gốc cây cổ thụ, hay đằng sau một tảng đá có khắc hình mặt trời. Và Amazon, như một nhà kho của những bí mật đã mất, đang dần hé lộ kho tàng công nghệ của tổ tiên, buộc chúng ta phải nhìn lại, không chỉ quá khứ, mà cả tương lai. Rừng Amazon, trong mắt nhiều người, vẫn là một tấm màn xanh rậm rạp che giấu hàng nghìn bí mật chưa được hé lộ. Nhưng bên dưới tán cây rậm rạp ấy là tàn tích của những nền văn minh từng phát triển rực rỡ, sở hữu công nghệ, tri thức và tổ chức xã hội vượt xa những gì người ta từng tưởng tượng. Tuy nhiên, như mọi huy hoàng của lịch sử, những nền văn minh ấy đã suy tàn, để lại đằng sau là những câu hỏi chưa lời đáp. Vậy điều gì đã dẫn đến sự trỗi dậy và sụp đổ của họ? Và làm sao mà ngày nay chúng ta có thể lần theo dấu vết ấy giữa đại ngàn? Một trong những giả thuyết mạnh mẽ nhất để lý giải cho sự biến mất của các nền văn minh Amazon cổ đại là sự thay đổi khí hậu, đặc biệt là các giai đoạn hạn hán kéo dài và những đợt lũ lụt bất thường. Các nghiên cứu khảo cổ và địa chất học đã chỉ ra rằng, vào khoảng thế kỷ 9 đến 14, Amazon đã trải qua nhiều chu kỳ El Nino và La Nina cực đoan, gây mất cân bằng lượng mưa và phá vỡ hệ sinh thái. Đối với những nền văn minh phụ thuộc vào hệ thống nông nghiệp phức tạp như canh tác rừng, hồ chứa nước, mương dẫn và vùng đất đen Terra Preta, những biến đổi nhỏ về lượng mưa cũng có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng. Sự sụp đổ của các trung tâm đô thị, hệ thống lương thực và thậm chí cả trật tự xã hội đã diễn ra một cách âm thầm nhưng không thể đảo ngược. Tuy nhiên, thay vì là câu chuyện về sự diệt vong hoàn toàn, nhiều chuyên gia cho rằng đây có thể là sự chuyển hóa khi cư dân buộc phải rời bỏ thành phố, tái hòa nhập vào các cộng đồng nhỏ hơn, gần thiên nhiên hơn, để thích nghi với một Amazon đang thay đổi. Điều khiến các nhà khoa học hiện đại kinh ngạc không chỉ là những gì đã bị che giấu, mà là cách thức những bí ẩn này đang dần được giải mã. Nhờ vào các công nghệ tiên tiến như LiDAR, Light Detection and Ranging, một kỹ thuật sử dụng tia laser từ máy bay hoặc vệ tinh để nhìn xuyên tán rừng, chúng ta giờ đây có thể lập bản đồ rừng Amazon với độ chính xác chưa từng có. Những hình ảnh thu được đã làm lộ ra hàng trăm cấu trúc địa lý khổng lồ, bao gồm đường thẳng, kim tự tháp đất, bức tường bao, mương nước và những mạng lưới thành phố cổ rộng lớn từng bị chôn vùi dưới rừng rậm hàng thế kỷ. Không còn là những điểm khảo cổ rời rạc, các nhà khoa học giờ đây có thể vẽ lại bản đồ đô thị cổ Amazon, chỉ ra mối liên kết giữa các khu dân cư, vùng trồng trọt, nơi thờ cúng và trung tâm chính trị. Việc kết hợp LiDAR, hình ảnh vệ tinh và trí tuệ nhân tạo, AI, đang biến Amazon trở thành một trong những khu vực khảo cổ học sống động và tiềm năng nhất thế giới, mở ra một kỷ nguyên mới cho việc nghiên cứu các nền văn minh đã mất. Có thể những kim tự tháp đất Amazon không cao như Giza, những vòng đá không đồ sộ như Stonehenge, hay những bình pin không phát sáng như đèn điện hiện đại. Nhưng tất cả những gì còn sót lại ấy cho thấy một trình độ kỹ thuật, tâm linh và thích nghi đáng kinh ngạc. Họ hiểu đất và biến nó thành terra preta màu mỡ bền vững qua hàng nghìn năm. Họ hiểu nước và dẫn nó qua những kênh đào tinh vi vào mùa khô, mùa mưa. Họ hiểu trời và xây dựng những lịch đá chính xác theo chu kỳ mặt trời và sao trời. Quan trọng hơn cả, họ hiểu sự kết nối giữa con người và thiên nhiên và để lại những bài học quý giá mà chúng ta, trong thế giới hiện đại, vẫn đang học lại một cách chậm chạp. Giải mã những bí mật của quá khứ không chỉ là hành trình tìm hiểu lịch sử. Đó còn là hành trình tự soi lại chính mình, nhìn thấy rằng tổ tiên chúng ta, dù sống giữa rừng già hay trên đỉnh núi, vẫn là những người sở hữu trí tuệ, đức tin và sự kiên cường vượt thời gian. Và Amazon không còn là một vùng đất chỉ có cây và thú, mà là một kho báu tri thức nhân loại, đang chờ chúng ta khai mở từng lớp, với sự trân trọng và khiêm nhường sâu sắc.